sẽ ghi ở dưới đây nha. Cái màu nó đây các bạn, nó có những cái kim tuyến nha, chứ nó không phải màu xanh, nó màu tím. Đây màu tím này nè, rất là lucky đi nha. Tiếp theo em này tên là Ice Cream Matcha. Em này thì hơi ẩm một xíu và có kim tuyến đen nữa. Em này hơi dính một xíu nhưng mà cũng không sao. Hơi rơi tiếc một xíu, rơi tiếc rất là ít luôn nhưng mà cũng hơi có nhưng mà ít. Em này cái màu nó rất là giống matcha luôn. Các bạn nên mua em này nha. Mình rất là thích chơi em này luôn. Em này có một cái màu xanh hơi lọt lọt một xíu. Và nếu bạn nào muốn đặt slime của bạn này thì cứ xuống phần comment và em sẽ comment ở dưới rồi mình sẽ ghi bình luận của bạn ấy nha.